Hello Rito. What are you doing? Putting out the plates? Wow, good job. Alright, gonna go grill. Where's Taco? Taco. Đâu có cái ổ cắm điện ta. Chỗ này thì rất là đã, tại vì có cái hồ bơi khá đã luôn. Thích cái chung cư này, Riviera Point, tại vì có cái hồ bơi khổng lồ.
sang đây mà barbecue xong rồi có hồ bơi là xuất sắc luôn cho mấy đứa bạn trẻ, mấy đứa nhỏ. Đúng không? Tí nữa có bơi không? Ở bên này thì trên đó thì có quán cà phê và đây là cái chỗ mà barbecue. Nếu mà có một cái tiệc lớn làm ở ngoài đây là xuất sắc luôn. Ôi khói kìa, thơm quá, thơm quá. Không cái gì bằng đồ ăn thơm. Và bên đây cũng may là thời tiết hơi mưa mưa một chút thì nó cũng rất là mát. Đã mà. Trên đây đã là bên kia có khu barbecue nữa và có thêm một cái hồ bơi nữa. Trời ơi, sướng thiệt. Nếu không hồ bơi này thì có hồ bơi kia. Rồi hỏi gì nữa? Thơm của đồ ăn. Ăn thời tiết rồi mát xe xe. Đã rồi. Mềm đúng không? Thịt mềm. Mềm ngọt. Xuất sắc. Mặt ngọt. Thôi bây giờ nghỉ quay nha, giờ lo ăn thôi, ngon quá, phải ăn. Bye bye. Không ăn. Bye bye. Không ăn. Bye bye mọi người. Đây này con. Có đồ ăn coi, cảm thấy như sao? Tại sao only chỉ có cucumber? Phải có cucumber chứ. Mẹ trẻ làm thiếu.